vừa mồi mà vừa xả luôn đó. Trời ông thằng tính ông làm cái gì lộ bài hết rồi trời ơi, chơi kỳ cục gì thôi. quýnh đầu này với thịt cá đậu chạy đó. Đó, chịu khó ngâm mà coi. Đó, móc vào đó. Hay quá rồi. Còn này bự quá. Thằng bảy ơi Phong ơi. Thằng bảy thằng tám luôn chưa? Có kiểm cáo nè. Cá đã gì. Giữ giùm đi, lấy cái con này nhất ngày luôn chứ. Chừng lấy vài ngày luôn nữa. Này nhất ngày rồi. Bỏ qua hạ thấp cái ngàm xuống đi. Căng đâu? Căng đâu không? Căng ngay chỗ trụ sắt kìa. Bảy ký một. 7 ký 10. Đạp thằng Tài xuống rồi. Đạp thằng Tài xuống rồi. 7 ký 10. 7 ký 1 á. Qua coi cá ra Tài ơi. Con đẹp cực kỳ luôn nào. Được. Đang quay lại. Nó nhanh rồi. Nó đang. Nhất ngày là được nhiêu tiền anh? Vậy ngày lấy vài tiếng luôn nữa chứ, 1,1 triệu rồi. Con cá tầm rưỡi nữa. 7 ký 1 nha, 2 ký là 9 ký 1 không? Máy đang lưỡi dưới không? Lưỡi chết. Anh có đi lưỡi chết không? Lưỡi chết kìa. Ăn lưỡi dưới đó không? Có không? Đen luôn rồi. Qua có lưỡi chết hôm nay rồi. Bữa nay ăn luôn hả?
Tại mấy cần này hồi nãy quýt kia là chết rồi. Câu cần nó cảm giác mà câu cần lớn. Nhỏ. Nhân nó xuống. Nhỏ đó. Chạy về rồi dứt. Ôi dạ, 3 kg mấy. Anh tao. Mắc đâu rồi? Con cái bự lắm ha. Vậy cá xuống hồ là không có tính đó nha. Bắt gọi vô. Đem đây chơi tao cân ba đang cân bao mà. Tháo cái đầu ra. Đừng có chơi mấy cẩn thận nó vẫy cái rồi xiên người á. 3 kg tôm nè. Hay gì trời. 3 kg 6 Đứa mà đang nhảy mà. 3 kg 71. 3705 37 370. 3 kg 7 mà chạy gì đâu. 3 kg 7. Con kia đâu cũng 5 giác, đâu 5 giác cái đâu. Lấy về hay thả xuống hồ? Nhạo luôn rồi. Bảy kg 2 đây. Một con lợn đã ra đi không nói lời từ biệt. Con lợn này ra đi rồi Tài ơi. Con heo này đi với tao rồi. Trời ơi. Hết vợ, hết vợ. Bậy nhợ nói. Cáo anh bệnh nó nha anh ơi. Chọc ăn gì chọc ơi? Ra. Cái này nó về là về luôn. Về mày. Ép nó về nó về được mình đi thả không rồi. Thấy nó bắt con cá ở chứ nhái rồi. Cá lớn không phải cá nhỏ đâu, cá nãy giờ đéo thấy hình luôn mà cái tạng bự không phải nhỏ đâu. Trời má nó con cá cha kìa sao?
Cá cha bắt trên cá thịt chứ làm sao. Hợp lại nha. Nào. Cha thì bắt trên cá thịt. Cá hợp lại nè. Chờ thiệt tình. Lấy gì mà không mất con Trời chúc trời mừng ơi, ơi. 8 kg mấy. Chúc mừng con cá này nó lên tôm kilo mấy đó. Hợp lại nè. Ăn miệng kìa. Chuyện nó chạy dữ rồi. Chụp hình tôi cái anh Đồ. Nói máy ra. Quăng đi đã. Đẩy lên thì quăng đi. Chụp về. Đồ mới vậy. Căng không không? Căng đây nè. Rồi con này lên đạp luôn nè. Nó không hè mà. Đây. Từ từ. Từ từ. Nè nữa nè. Từ từ từ. Về đây. Quá heo luôn rồi gì nữa. Đập heo luôn rồi. Cân nè, cân nè. Tài ơi. Đập heo luôn rồi. Còn chú bé quá chú lên cái mẹ lên cái cha. Hay quá anh ơi. Dư heo rồi. Rưỡi cống cái lô rưỡi. 8 kg 375. Cho nó thở oxy. Mày cho thở oxy. Từ từ đi cho nó thở oxy. Chết không chết được, làm sao chết được. Nắm luôn. Quẹo oxy trên miệng nó phòng. Ở vậy cá này vẫn làm chung có tiếng mà. Thôi để có Tí là cái mè như cũng cái cha mà tí. to đấy, từ đây. Đúng là tại camera đúng không? À, tại camera phải không? Đặt cái camera nó không ăn phải không? Đây, người quan trọng nhất đang đứng đây. Coi người quan trọng nhất này có gì cá. Này. Cầm mật là quan trọng nhất rồi phải không? Ồ. Này còn dính cái bom của ai? À, con này rùa của em. Nặng hơn con kia không? Cân cá đây, cân cá đây. Nào mới ăn bom tôi luôn mà ông thằng. Wow. Ồ. Nằm im. Không. Rồi móc vô. Sau kia mấy? 612. Nhất nhì là của bạn.